Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong diễn biến tập mới nhất Đấu La Đại Lục, khi Đường Tam vẫn đang trong quá trình hoàn thành đệ bát khảo, thì Thiên Nhận Tuyết đã bắt đầu khảo hạch thứ 9 của Thiên Sứ Thần. Thiên Đạo Lưu chính là người trực tiếp trợ giúp nàng có thể hoàn thành khảo hạch cuối cùng này, và tại Thiên Sứ Thần Điện, cả hai bắt đầu quá trình chuyên thừa thân vị. Hiện tại, trước khi tiến vào cửa ải này, hồn hoàn của nàng đã là 2 vàng, 2 tím, 5 đen. Liệu rằng sau quá trình hoàn thành đệ cửu khảo, thực lực của nàng sẽ biến hóa ra sao? Trong video này, hãy cùng mình tìm hiểu nha! Đấu La Đại Lục, không biết bao nhiêu năm không có thần xuất hiện. Lần này, Thiên Nhận Tuyết mở ra cánh cửa, tiến vào thần cấp hiển nhiên đem đến cho Thiên Đạo Lưu tự hào hãnh diện. Thế nhưng, tiến vào thần cấp khiến Thiên Nhận Tuyết phải dùng chính là máu của nàng để kích hoạt pho tượng thiên sứ. Bảo thạch trên chuôi kiếm không ngừng thôn phệ nhiều hút lấy máu của Thiên Nhận Tuyết, khiến nàng tự hồ trở nên run rẩy. Thiên Đạo Lưu dường như có chút gian nan, giơ chân phải bước từng bước một tiến đến bước thiên sứ thần tượng màu xám. Trong lúc đó, màu của thanh trường kiếm cũng dần dần biến thành màu vàng. Lúc này, ông chính thức hoàn thành sứ mệnh cuối cùng của mình với vai trò là người thủ hộ của thiên sứ chi thần. Kim sắc hỏa diễm từ trên người Thiên Đạo Lưu mãnh liệt bốc lên, mặc dù không nóng nhưng chỉ trong nháy mắt ngọn lửa này lại chiếu sáng cả tòa thần điện. Thiên Đạo Lưu cả người đều đã biến thành màu vàng. Kim sắc hỏa diễm nọ chính là tự hắn đốt lên, thiêu đốt không chỉ có hồn lực của hắn mà còn có thân thể, linh hồn cùng với tất cả những gì thuộc về hắn. Thiên sứ hỏa diễm tinh khiết nhất đang dần dần thôn phệ hắn, mà thiên sứ thần tượng sau lưng cũng điên cuồng hấp thu năng lượng hỏa diễm đang bộc phát. Khi Thiên Đạo Lưu biến mất, cũng là lúc Thiên Nhận Tuyết rút ra được chuôi trường kiếm cắm trước thiên sứ thần tượng. Kim quang đúng lúc này bộc phát, cả thiên sứ thần điện lúc này đều biến thành một quầng sáng màu vàng chói mắt, tựa như thái dương chiếu sáng cả bầu trời đêm, chiếu sáng vạn vật xung quanh và cũng thôn phệ luôn thân thể của Thiên Nhận Tuyết. Ý thức dần khôi phục, linh hồn trong thống khổ cũng dần dần thức tỉnh. Thiên Nhận Tuyết chỉ cảm thấy toàn thân trên dưới không có chỗ nào là không tê dại, dường như có nghìn vạn con kiến đang gặm nhấm thân thể của mình vậy. Sự hy sinh của Thiên Đạo Lưu đã không vô ích. Lúc này, nàng đã chính thức tiến vào quá trình chuyên thừa. Ở cửa ải thứ nhất có tên hận thù, nàng phải vượt qua nỗi thống hận trước mắt người kết liễu sinh mạng của phụ thân nàng. Đó chính là Bí Đông. Tuy nàng hận người phụ nữ này, nhưng lý trí mách bảo khiến nàng không thể lấy mạng chính mẫu thân của mình được. Gạt được nỗi thống hận này qua một bên, nàng đã vượt qua cửa ải thứ nhất. Cửa ải thứ hai mang tên Bi Thương. Nàng tận mắt chứng kiến gia gia của mình phải hy sinh ngay trước mắt. Trước sự thiêu đốt của kim sắc hỏa diễm, ánh mắt tràn ngập khao khát cùng cổ vũ không ngừng kích thích linh hồn Thiên Nhận Tuyết, làm cho linh hồn đang tán loạn nọ một lần nữa trở nên ngưng kết. Khối bảo thạch hình thoi màu vàng trên trán nàng đã bị nghiền nát không biết từ lúc nào, đã biến thành một cái dấu ấn màu vàng xuất hiện trên trán của nàng. Dấu ấn này có hình dáng của một thiên sứ 6 cánh, giống như là thiên sứ thần tượng bị thu nhỏ đi, sau đó khảm vào trán nàng vậy. Ngay sau đó, bộ thiên sứ thần trang đã xuất hiện trên cơ thể của nàng. Nhưng mà cửa ải dục vọng cuối cùng khiến nàng dường như mất đi lý trí. Trong ảo ảnh của nàng xuất hiện bóng dáng Đường Tam, khiến nội tâm nàng trở nên rung động. Nàng hiểu rõ rằng chấp niệm ở sâu trong lòng mình càng xuất hiện ở lúc sau thì đối với mình mà nói, người này lại càng quan trọng. Thiên Nhận Tuyết muốn khóc lên. Lúc này, linh hồn của nàng đã tới mức vô cùng yếu ớt, thậm chí nàng chỉ muốn buông bỏ hết thảy. Nam nhân ưu nhã trước mắt khiến thân thể lõa lồ của nàng nhào tới, chiếm lấy cơ thể hắn. Khoái cảm trước nay chưa từng có, giống như thủy triều xâm nhập vào tâm của Thiên Nhận Tuyết. Nàng thậm chí đã quên đi chính mình đang tiếp nhận chuyên thừa của thiên sứ chi thần. Tất cả linh hồn đều đã bị bóng dáng nam nhân nọ bao trùm, linh hồn nàng run rẩy một cách mãnh liệt, thân thể đang dần dần vào đỉnh cao của quá trình. Tất cả thống khổ cùng bi thương, khát vọng trong nội tâm ở khoảnh khắc này hoàn toàn bộc phát ra. Bảo thạch hình tiểu thiên sứ trên phương bì của nàng phát ra hào quang lóng lánh, hóa thành một cỗ khí lưu lạnh như băng, chợt thấm vào sâu trong linh hồn của Thiên Nhận Tuyết. Sau đó, trong nháy mắt liền bộc phát, tất cả ảo giác trong khoảnh khắc liền biến mất. Cả pho tượng thiên sứ trong nháy mắt đã bị nghiền nát, hóa thành vô số kim sắc quang điểm ở giữa không trung. Ở vị trí trung tâm của nó, Thiên Nhận Tuyết toàn thân bao trùm ở trong áo giáp kim sắc, sau lưng 6 cánh vỗ nhẹ, nàng đã trở về. Chuẩn xác mà nói, chính là thiên sứ chi thần Thiên Nhận Tuyết hàng lâm. Mặc dù đã rất cố gắng, thế nhưng đến cửa ải cuối cùng là dục vọng Thiên Nhận Tuyết đã không thể hoàn thành một cách hoàn mỹ. Thế nên, thần vị thiên sứ thần mà nàng đạt được cũng không phải là mạnh nhất. Video đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.